300 triệu tiền giày thì anh em biết rồi đúng không ạ? Vậy 1 tỷ tiền áo da thì nó như nào? Đây chính là câu trả lời của tôi. 1 tỷ tiền áo da chúng ta sẽ có đâu đó khoảng hơn chục chiếc áo. Tại sao lại có những người mà bỏ ra đến 1 tỷ để mua áo da? Thì câu chuyện nó là vì mình thích và mình có điều kiện thì mình mua thôi. Đấy là câu trả lời của rất nhiều người họ nghiện đồ da. Ví dụ như một anh khách của Gazano thì hôm qua anh có bảo là anh có khoảng chục chiếc áo da để bảo dưỡng, thì mình cũng nhẹ nhàng đến lấy thôi, cũng đi xe máy đến lấy, nhưng mà không ngờ là anh ấy đưa cho mình 10 chiếc áo da và gần như là chiếc nào cũng mới tinh, bởi vì là anh ấy không có điều kiện để đi xe máy, buộc phải đi ô tô để đi làm. Thế là những chiếc áo da này thì cũng không có nhiều điều kiện để bẩn và bụi. Thì hôm nay sẽ review qua cho anh em 1 tỷ tiền áo da thì trông nó như nào. Ok. Đầu tiên thì chúng ta sẽ có hai phần áo da, một là da lộn, hai là da trơn. Nếu mà anh em thì anh em sẽ nghĩ là bên nào đắt hơn? Chắc chắn là một chiếc da trơn này sẽ đắt hơn tương đối nhiều so với những chiếc da lộn. Nhưng chúng ta cứ đi qua xem những cái sản phẩm này nó sẽ như thế nào. Đầu tiên thì anh ấy sẽ sưu tầm tất cả các màu da lộn của một thương hiệu. Nếu mà theo mình biết đây là một thương hiệu của Hàn, Banana Republic. Thì đây là một cái màu be sáng và một cái áo trúc cơ. Thì anh này thì rất là thích kiểu classic. Đó, em sẽ nhìn đây là một cái kiểu trúc cơ, tức là cúc bấm. Và những chiếc áo này gần như mình nghĩ rằng là mua cũng cách đây rất lâu rồi, bởi vì mình đã chăm sóc những món đồ của anh ấy từ những năm 2017, 2018 và anh ấy đã bắt đầu dùng Banana Republic. Thì mình cảm thấy rằng đây là một cái hãng thời trang khá là nhẹ nhàng, cơ bản và đủ dùng cho đàn ông. Một chiếc áo trúc cơ màu be, dáng cơ bản, đơn giản, và anh khách này cũng rất là thích những cái điều đơn giản, không cần màu mè. Nhưng mà khi đã yêu một hãng nào đấy rồi thì sẽ trung thành và mua rất là nhiều. Tiếp theo là một chiếc áo cũng là trúc cơ, nhưng nó là một chiếc áo màu nâu, medium brown. Các bạn có nghe tiếng cúc không? Nghe tiếng cúc áo thôi đã thấy sự chất lượng rồi. Chiếc thứ hai các bạn sẽ nhìn thấy dáng y hệt, size y hệt, khác mỗi màu. Chiếc thứ ba cũng vậy, cũng Banana Republic, khác màu, còn lại tất cả mọi thứ y hệt, nhưng chiếc này dày hơn, nặng hơn. Anh em nhìn thấy texture giống nhau không? Y hệt Banana Republic, chiếc thứ ba. Chiếc thứ tư màu xanh, cũng Banana Republic. Mình cũng không hiểu tại sao mà anh khách nhà anh mua nhiều thế. Và từ cách đây 8 năm khi mình khởi nghiệp thì anh đã đưa cho mình 10 đôi giày của Banana Republic giống hệt nhau, khác mỗi màu. 7 đôi màu đen, còn lại là màu nâu sáng, màu đỏ đô. Loanh quanh khoảng 10 đến 11 đôi. Và khi mà mình vệ sinh 7 đôi màu đen, mình không biết sắp xếp là đôi nào với cả chiếc nào, giống hệt nhau. Đó là phần da lộn. Vậy còn phần da trơn thì sẽ hay ho và thú vị hơn rất nhiều. Một chiếc áo rất đặc biệt mình sẽ để cuối cùng. Đây là một chiếc Saint Laurent. Mình nghĩ rằng là rất nhiều anh em mà chơi áo da thì sẽ nghĩ đến Saint Laurent. Và đây là một chiếc biker của Saint Laurent. Và rất nhiều anh em săn đón rồi mua. Và chiếc áo này có giá cũng không rẻ đâu, khoảng 100 triệu đồng đấy, 100 triệu đồng. Và cái dáng này là cái dáng mà mình nghĩ là Saint Laurent bán được tương đối nhiều. Và cái dáng biker này rất là đẹp. Từ cái phụ kiện này, anh em nhìn này, các bạn sẽ nhìn thấy dưới ánh đèn, các cái phụ kiện này rất là đẹp, tỷ lệ chuẩn chỉ. Đó, nghe tiếng khóa này đã thấy mê rồi. Các bạn sẽ nhìn thấy những cái phụ kiện này nó rất là đẹp, nó mang tính thời trang nhiều hơn là tính ứng dụng. Bởi vì tại sao? Bởi vì với những cái phần túi như này thì với những chiếc áo biker chuẩn chỉ, người ta phải đi xe máy nhiều rồi nó sẽ bị nước và bị gió lùa, thì những cái phần này nếu mà không được cái viền da này nó chêm và nó bọc lấy thì nó sẽ rất dễ bị gió xuyên vào trong, nó sẽ làm lạnh cơ thể. Thì điều đấy nó sẽ không tốt. Thứ hai là cái phần ở đây người ta sẽ có một cái đai để ôm sát đến cái phần bụng. Đây, cái phần này sẽ để xỏ đai, nó sẽ ôm sát đến phần bụng để làm giúp cho việc là ngăn cái gió lùa đi từ phía dưới thốc lên trên người. Nhưng mà ở đây thì gần như là không có cái đai nào cả. Nó chỉ có hai cái con đĩa ở đây để ví dụ như người ta có đai ngoài thì người ta sẽ lắp vào thôi. Thế nên là đây chỉ là mang tính thời trang và nó mang tính trang trí mà thôi. Còn về tỷ lệ của chiếc áo da này thì không có gì để nói.
quá đẹp. Phần lưng, các bạn nhìn phần lưng này được làm rất là đẹp. Nhưng cái này nó cũng chỉ là trang trí thôi, những cái cúc ở đây chỉ là trang trí mà thôi. Còn về da của Saint Laurent thì họ luôn có những cái bộ da rất là ok, rất đẹp. Chiếc áo da này mình cũng bảo dưỡng đâu đó một lần rồi và nó cũng không có bất cứ một cái xước sát gì cả. Và năm nay anh ấy lại mang đến bảo dưỡng, chỉ vì thói quen là đồ da thì cần phải dưỡng da hàng năm. Vậy thôi, đơn giản mà. Tiếp tới chúng ta sẽ có một chiếc Dsquare GS2. Chiếc này thì là kiểu single rider. Mặc dù là một người đi ô tô chứ gần như là mình không nhìn thấy anh đi xe máy bao giờ, nhưng mà vẫn có những chiếc áo da cực kỳ là classic, cực kỳ là chất lượng. Và toàn bộ những cái đồ mà chúng ta nhìn thấy từ nãy vừa rồi đến bây giờ toàn là đồ classic thôi, không có đồ thời trang modern nào cả. Và chiếc áo da này thì có cái phần diềm da ở phía trước này để ngăn gió, nhưng nó cũng không có cái phần diềm ở phía phần khóa chính này. Mặc dù phần khóa chính này cần phải được ngăn gió, nhưng vì nó được sinh ra với mục đích thời trang, thế nên nếu mà chúng ta che đi toàn bộ cái phần khóa chính to đẹp sáng như này thì nó thật là hơi phí. Đấy, các bạn nghe này, sướng vô cùng luôn. Mở phanh ra, nó cũng rất mỏng, rất nhẹ và một phần lót lụa màu đen đơn giản. Đấy, đây là những chiếc áo mà mình đã review rồi, nhưng đến bây giờ mình mới có cơ hội để có thể review lại sau khoảng 1 năm sử dụng. Thực ra với những cái người mà họ có nhiều áo và nhiều đồ da như này thì để mà sử dụng được trên 10 lần một chiếc áo da thì chắc là cũng hơi khó. Bởi vì là không có thời gian và không có điều kiện để mặc nhiều áo da. Cũng như là cái thời tiết của Hà Nội bây giờ nó cũng không quá lạnh để chúng ta có thể mặc được nhiều áo nữa. Và áo da thì bây giờ mang tính thời trang nhiều hơn. Đây là một chiếc áo Dsquare đâu đó khoảng 70-100 triệu, cũng nằm ở trong bộ sưu tập của anh chủ. Tiếp đến trong dòng classic, đồ classic thì chúng ta không thể không nói đến một cái thương hiệu cho dành cho những người old money, đó chính là Polo Ralph Lauren. Thì ở đây mình chỉ có 2 chiếc luôn. Polo Ralph Lauren thì đồ không đắt, nhưng những cái thiết kế của ông ấy thì luôn luôn là rất là đẹp và classic. Cũng là một chiếc áo single rider mang phong cách bụi bặm, và bên trong chúng ta sẽ có lót tatan của Polo Ralph Lauren. Toàn bộ phần lót này là những cái chi tiết của Polo Ralph Lauren, và các bạn sẽ không khó để nhìn thấy những cái chi tiết vải này ở trên những chiếc túi của Polo Ralph Lauren đâu. Nó rất là cơ bản, rất đơn giản. Đây là một chiếc áo da cừu màu đen, và toàn bộ những cái phần khóa cho đến những phần cúc của chiếc áo này cũng đều được làm theo kiểu là classic thời gian, giả cổ. Và chất lượng da cũng rất là ok, mềm mại, dễ mặc, chứ nó không nặng nề và khó mặc như những chiếc áo đúng biker đậm chất đâu. Đây cũng là một chiếc double rider. Như vừa nãy là chúng ta là single rider, thì đây là double rider, có nghĩa là sẽ có ve cổ. Và khi mà chúng ta bỏ những cái cúc này ra thì các bạn có thể kéo cái phần khóa này lên, dựng cái cổ này lên, thì các bạn sẽ nhìn thấy cái phần cổ của chúng ta sẽ được làm nhỏ lại, và nó sẽ ôm lấy sát cổ và gió sẽ không bị lùa, và có thể giúp cho bạn đi xe máy một cách là đỡ lạnh hơn. Đây là kiểu của double rider đó. Và toàn bộ những phần này có cúc bấm ở phía dưới này. Và đây cũng là một cái sản phẩm của Polo Ralph Lauren. Thì những cái đồ Ralph Lauren thì không quá đắt, đồ da này không quá đắt, nó loanh quanh khoảng 50-60 triệu thôi. 2 chiếc. Saint Laurent, lại là Saint Laurent. Một chiếc áo choker, gọi là sơ mi đấy, nhiều người thì gọi là sơ mi, trong giới anh em mà chơi áo da thì người ta gọi là choker. Nó rất là classic và manly luôn. Thì những chiếc áo da này, những cái thiết kế này rất cổ điển, không có cái gì đặc biệt cả. Anh em mua choker thì ở đâu cũng thế, chỉ có mỗi chữ Saint Laurent Paris ở đây, và thêm một cái dây đai để gọi là trang trí thôi. Thường ở chỗ này người ta sẽ trang trí bằng một cái dây da để người ta có thể treo lên móc, nhưng mà cái phần này nó chỉ được đính rất là mỏng với cả cái vải ở trong lót thôi. Nếu mà các bạn dùng cái này để các bạn treo cả sức nặng một chiếc áo thì chắc thì khoảng 1-2 tiếng sau nó đứt luôn, mất luôn. Đấy, thế nên là với những cái sản phẩm như là những cái sản phẩm của Saint Laurent thì các bạn không nên quá tin vào những cái function, những cái tính năng mà chiếc áo mang lại, mà nó mang tính thời trang và biểu trưng nhiều hơn. Còn phần cúc rồi những cái họa tiết chi tiết trang trí ở đây cũng không có gì đặc biệt, nhưng mà 100 triệu. Đây là một chiếc áo mà mình thấy duy nhất là anh ấy không có thương hiệu gì ở đây. Và chiếc áo này mình đã được chăm sóc đâu đó khoảng 8 năm nay rồi.
Có nghĩa rằng đây là những chiếc áo mà từ những cái thời Hàn Vi, từ những cái lúc mà anh ấy chưa có tiền, mình cũng được chăm sóc những chiếc áo này rồi, và đến bây giờ anh vẫn giữ. Bởi vì anh ấy bảo là gì? Tại sao mà anh không bỏ cái chiếc áo này? Bởi vì là nó vừa vặn với cơ thể. Cho đến bây giờ nó vẫn vừa vặn với cơ thể. Và những chiếc áo này các bạn nhìn thấy, những chiếc áo kia là những chiếc áo mới, thế nên là ở cái phần tay này nó chưa hề có một cái nếp nhăn nào cả. Đây, phần tay của chiếc áo này đã có những cái gợn lăn tăn ở đây, mặc dù trong một tình trạng rất là mới nhưng nó đã gợn lăn tăn ở đây, có nghĩa rằng chiếc áo này đã được mặc tương đối nhiều. Đó. Còn những chiếc áo kia mặc dù đắt tiền thật, mặc dù là xịn sò thật, nhưng lại không được mặc nhiều bằng chiếc áo này. Thế thì không phải là cứ nhiều tiền, cứ đắt là chúng ta sẽ được sủng ái, sẽ được mặc nhiều. Mặc dù đây là một chiếc áo rất cổ, rất cũ, trông rất xấu, xấu hơn so với những chiếc áo kia chứ không phải là xấu. Và những chiếc khóa ở đây cũng rất là thô sơ, đơn giản. IKK anh em ạ. Vẫn là khóa IKK bình thường, không có gì cả. Nhưng mà lại là một chiếc áo luôn luôn nằm ở trong cái bộ sưu tập hàng tỷ đồng của anh ấy. Rất đơn giản. Và chiếc áo cuối cùng là chiếc áo mà anh em mong đợi nhất, đúng không ạ? Đúng rồi, nó đã đến đây cách đây khoảng hơn 1 năm rồi. Đó là một chiếc Tom Ford có giá gần bằng một chiếc VF3, một chiếc Tom Ford làm bằng da bê. Bây giờ mình sẽ review lại cho anh em sau 1 năm thì nó trông như nào. Ok, đầu tiên khi mà nói về áo da thì chúng ta sẽ phải nhìn đến những nếp nhăn. Bởi vì nếu mà đồ da mà không nhăn ấy, chứng tỏ là cái sản phẩm đấy chưa sử dụng. Bắt đầu ở những cái phần tay này đã có những nếp nhăn li ti ở đây, có nghĩa rằng là chiếc áo da này cũng đã được mặc một vài lần mới tạo ra nếp nhăn. Điều thứ hai mà chúng ta sẽ nhìn thấy nhăn đó chính là cái phần túi này. Đấy, bắt đầu có nếp nhăn. Và ở cái phần viền này lúc đầu khi mà mình review ấy thì cái phần viền da này rất là thẳng. Các bạn nhìn không? Bây giờ nó đã bắt đầu cong rồi. Đấy, cong rồi, có nghĩa rằng là anh ấy đã mở cái khóa này ra và đã cho tay vào đây, cũng như là đã sử dụng cái phần này thì nó bắt đầu nó có những cái nếp nhăn cong như này. Đấy. Nếu mà anh em chưa biết là lúc đầu mới nó như nào thì anh em có thể lật lại video của Phong Đinh review chiếc áo 200 triệu của Tom Ford. Và đây chắc chắn là chiếc áo mà anh ấy thích nhất. Vừa là vì đắt, vừa là vì đẹp, vừa là vì khó săn, và nó cũng là chiếc áo cực kỳ chất lượng. Với những cái bộ phụ kiện mà mình nói thật rằng là Tom Ford với cái tư duy, cái đẳng cấp của mình thì họ không khó gì để làm ra những cái chiếc áo rất là đặc biệt. Từ những cái phần ve viền da để chặn những cái chiếc khóa này, nó vừa lộ rõ được những cái chiếc khóa rất là đẹp, rất lực, mà nó vẫn bảo vệ được cái phần da ở phía trước. Và những cái phần viền ở chiếc túi này được may tách rời khỏi thân áo, và nó được làm hình rất là đẹp. Phần ở đây sẽ được khoét mở rộng ra, phần cuối này cũng được khoét mở rộng ra để cho cái phần khóa to là được lộ ra. Rất đẹp, rất cẩn thận, rất chỉn chu. Đấy. Những cái chi tiết ở trên chiếc khóa ở những chiếc áo này cũng rất là đẹp, được bắn chữ Tom Ford vào đây. Cái tay da cầm này cũng được làm có chữ Tom Ford ở đây. Mọi nơi bạn có thể nhìn thấy chữ Tom Ford. Và một cái khóa đôi cực kỳ là êm ái, mọi người có thể nghe này. Đấy, nó rất là êm này, mượt luôn. Thì đấy chính là cái biểu hiện của những cái món đồ đắt tiền. Và các bạn hãy nhìn cái nội thất ở bên trong này đi, thật sự là tuyệt vời. Ở từ những cái khóa, cúc khóa ở phía dưới này cũng được làm chữ Tom Ford. Ở đây, cái phần cúc ở đây cũng có 2 chữ T rất là đẹp. Trời ơi, đấy. Hàng high-end nó phải thế này chứ. Đây, 2 chữ T. Rồi đây, Tom Ford, đầu cũng Tom Ford luôn. Túi làm rất là nét, khóa làm nét. Và cái giá 200 triệu để chúng ta mua một chiếc áo như này, chắc mặc một đời thì cũng rất là xứng đáng. Và đương nhiên những cái sản phẩm thủ công của Italy thì chắc là không có gì để bàn rồi. Và với gần 1 tỷ đồng để sở hữu những chiếc áo da như này thì liệu anh em có dám bỏ ra hay không?